Xin kính chào quý vị và các bạn, HL hân hạnh gửi đến quý vị những thông tin mới nhất vừa được cập nhật, mời quý vị cùng theo dõi. Trường Giang và Nhã Phương vừa đón chào con thứ ba trong niềm hạnh phúc trọn vẹn, khép lại một hành trình thai kỳ đầy cảm xúc và mở ra chương mới ấm áp cho gia đình nhỏ. Trưa ngày 25 tháng 1, Nhã Phương chia sẻ tin vui rằng em bé chào đời khỏe mạnh tại một bệnh viện ở thành phố Hồ Chí Minh, trong sự yêu thương và mong đợi của cả nhà. Dù đã trải qua 2 lần sinh nở, nữ diễn viên thừa nhận cô vẫn không tránh khỏi cảm giác hồi hộp, bồi hồi như lần đầu tiên. Có một điều không thay đổi, đó là niềm hạnh phúc. Hạnh phúc vì gia đình đón thêm một thành viên mới, Nhã Phương xúc động chia sẻ. Trường Giang dù không thể ở cạnh vợ trong khoảnh khắc vượt cạn vì lịch trình công việc, nhưng cũng không giấu được những giọt nước mắt xúc động khi hay tin con chào đời bình an. Trong suốt thai kỳ, Nhã Phương trải qua nhiều thay đổi về thể chất và tinh thần. Cô tăng hơn 11 kg, nghén nặng, nám da và biến động nội tiết tố. Tuy nhiên, bước vào những tháng cuối, sức khỏe của cô dần ổn định hơn, phần lớn nhờ sự chăm sóc tận tình và chu đáo từ ông xã. Không chỉ là chỗ dựa tinh thần, Trường Giang còn đồng hành cùng vợ trong công việc. Dù mang thai, Nhã Phương vẫn hỗ trợ chồng ở nhiều khâu trong dự án phim Tết, Nhà ba con một phòng, từ đọc kịch bản, góp ý nội dung đến làm giám đốc casting. Từ một cô gái quê Đắk Lắk bước vào nghệ thuật năm 19 tuổi, Nhã Phương đã ghi dấu ấn qua nhiều vai diễn và dần xây dựng hình ảnh một người phụ nữ của gia đình. Cô kết hôn với Trường Giang vào năm 2018 sau 4 năm gắn bó, lần lượt chào đón 2 con trước khi gia đình nhỏ nay thêm thành viên mới. Về phía Trường Giang, anh vẫn miệt mài với các dự án nghệ thuật, song luôn dành sự ưu tiên lớn nhất cho gia đình. Sự ra đời của con thứ ba không chỉ là niềm vui riêng của cặp đôi, mà còn là minh chứng cho một mái ấm đủ đầy yêu thương, nơi hạnh phúc được vun đắp bằng sự đồng hành, thấu hiểu và sẻ chia. Đàm Vĩnh Hưng và những mùa xuân đi ngược chiều hào quang. Với Đàm Vĩnh Hưng, mang xuân về trại giam không chỉ là những buổi biểu diễn, mà là hành trình mang âm nhạc đến những nơi ít ánh sáng nhất, nơi con người cần được chạm vào hy vọng nhiều hơn bao giờ hết. Trong khi nhiều nghệ sĩ chọn đón Tết giữa sân khấu rực rỡ và ánh đèn hào nhoáng, anh lại bước vào những không gian lặng lẽ, nghiêm ngặt để dùng tiếng hát khơi mở những cảm xúc sâu thẳm nhất. Buổi sáng ở trại giam Xuyên Mộc bắt đầu trong sự yên tĩnh rất riêng. Không có không khí rộn ràng của ngày cận Tết, không có dấu hiệu báo trước một buổi biểu diễn. Hội trường kín, ghế ngồi ngay ngắn, ánh mắt cán bộ giám thị giữ nhịp trật tự quen thuộc. Chỉ đến khi âm nhạc vang lên, người ta mới cảm nhận được một điều gì đó rất khác sắp diễn ra. Theo chân Đàm Vĩnh Hưng trong chuyến đi năm nay, dễ nhận ra đây không phải một lịch trình biểu diễn thông thường. Không ánh đèn sân khấu, không tiếng hò reo quen thuộc, thứ đón anh là những cánh cổng sắt khép mở chậm rãi, là những dãy nhà giam nối dài và những ánh mắt lặng im của những con người đang ở phía bên kia lỗi lầm. Tại trại giam Xuyên Mộc, anh chọn hát ở cả 3 phân trại trong cùng một ngày. 3 buổi biểu diễn, 3 không gian khác nhau, nhưng cùng chung một bầu không khí đặc quánh nỗi nhớ, sự day dứt và khát khao được làm lại. Không xuất hiện với hình ảnh ông Hoàng Nhạc Việt quen thuộc, Đàm Vĩnh Hưng bước lên sân khấu giản dị, gần như trần trụi cảm xúc. Anh dành thời gian trò chuyện, lắng nghe và gửi đến các phạm nhân những lời động viên chân thành, hãy kiên nhẫn cải tạo, giữ niềm tin và đừng đánh mất hy vọng được trở về bên gia đình. Những lời nói ấy không mang tính giáo điều, mà giống lời nhắn nhủ của một người từng đi qua nhiều biến cố, hiểu thế nào là trả giá và đứng dậy. Khoảnh khắc hội trường lặng đi nhanh nhất là khi giai điệu "Xuân này con không về" vang lên. Ca khúc cũ, nhưng trong bối cảnh này lại mang sức nặng khác thường. Không ít ánh mắt đỏ hoe, nhiều người cúi đầu thật lâu. Ở nơi mà Tết không có đoàn viên, 2 chữ "không về" trở thành nỗi chạm sâu nhất. Cảm xúc ấy tiếp tục dâng cao khi anh trình bày ca khúc được viết lại lời từ "Xuân về nhớ em". Không cần phô diễn kỹ thuật, từng câu hát rơi xuống chậm rãi, đủ để người nghe đối diện với chính nỗi day dứt của mình. Khi tiếng hát khép lại, không khí không vỡ òa mà lắng sâu. Những tràng vỗ tay vang lên muộn, những cái gật đầu rất khẽ, những đôi tay nắm chặt tất cả nói lên nhiều điều trong không gian vốn quen với sự im lặng. Chuyến đi kết thúc khi trời đã ngả chiều, 3 phân trại, hàng trăm con người, hàng trăm câu chuyện chưa kịp kể. Với Đàm Vĩnh Hưng, đây không chỉ là những buổi biểu diễn nối tiếp nhau, mà là hành trình mang âm nhạc đến nơi ít ánh sáng nhất, nơi con người cần được chạm vào hy vọng nhiều hơn bao giờ hết. Ở một góc khác của showbiz, nơi hào quang thường được đo bằng danh xưng và sân khấu lớn, anh chọn đi ngược dòng để trở thành điểm tựa tinh thần âm thầm nhưng bền bỉ. Không ồn ào, không phô trương, nhưng đủ để nhắc rằng nghệ sĩ, khi thực sự bước vào đời sống cộng đồng, có thể gieo mầm cho những ngày trở lại bắt đầu từ niềm tin.